Phố này chẳng có cái quái gì đẹp hết. Cho con một phần hát cảo đi ạ. Ủa, con bị mất cái gì hả? Dạ con quên mang tiền. Cô chờ con gọi mẹ mang tiền ra nha. Thiệt tình. Thôi để mai rồi qua đưa. Giờ về đi. Thiệt hả cô? Dạ con cảm ơn cô. Mai con quay lại trả tiền cho cô nha. Xe cháu bị gì à? Dạ, xe con không có nổ máy. Wow. Rồi, được rồi đó. Dạ, con cảm ơn.